Xin chào mọi người, cuộc phiêu lưu tay trong tay của Lê và Dano hôm nay sẽ tiếp tục ở một góc của Ninh Bình. Lê và Dano đang chọn một con thuyền để bắt đầu cuộc khám phá đầy thú vị. Hãy theo dõi chúng mình để xem có gì đặc biệt không nhé. Sau khi thăm Tràng An, Tam Cốc thì Lê và Dano thấy gần đó có một bến thuyền. Phong cảnh có vẻ là thiên nhiên và khá là vắng. Vùng đất an cư thái bình quá mọi người ơi. Bạn nhìn kìa, nước sông trong như gương, có thể phản chiếu toàn bộ cây, lá cây và bầu trời. Bỗng Lê thấy nhớ câu "Giang tâm vô kính thịnh vô trần" là dòng sông gương sáng bụi không mờ được trích từ thơ của Bác Hồ. Bây giờ mình chiêm ngưỡng bằng mắt á, mình mới có thể cảm nhận được cái vẻ đẹp trong thơ ca. Nếu bạn từng xem các video trước của Lê, bạn sẽ thấy sức hút về Tràng An, Tam Cốc, Bích Động là top những địa danh yêu thích nhất của du khách cả nước và nước ngoài. Thì hôm nay bạn sẽ biết thêm một vùng vắng vẻ đẹp mê mẩn gần đó mà ít người biết đến, đó là Thung Nắng. Bắt đầu cuộc chào chơi tham quan Thung Nắng trên thuyền thôi nào. Bây giờ chúng ta sẽ xuyên qua cái cổng này nha mọi người. Mùa đông những cây lớn thưa thớt lá, thẳng khiu mang đến một vẻ đẹp gợi nhớ quê hương. Nhưng vì vùng này nước sông luôn đông đầy nên thảm thực vật rất là xanh mát. Các cây bụi xung quanh rất là có sức sống nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào vẻ đẹp mượt mà, say mê cho mấy chị đẹp chưa? Có đàn vịt trắng đua nhau bơi lội trên sông. Hai bên sông thì ngập tràn hoa súng hồng thắm. Những hàng cây và cả những dãy núi rủ nhau soi bóng dưới dòng sông. Cảm giác của Lê và Dano như là mình đang đi vào vùng trời bình yên vậy, nơi cuộc sống chậm lại và tĩnh lặng. Hạnh phúc không có tìm phải không nào? Nhanh tay đến Ninh Bình và chọn một cái homestay gần đây để tận hưởng sự bình yên, hay chữa lành, hay bất cứ kỳ nghỉ dưỡng nào cũng đều tuyệt vời hết. Cảnh quay flycam từ trên cao có đẹp không mọi người? Rất hoang sơ nhé. Video này Lê sẽ không quay hết vì để dành cho những ai tìm kiếm cuộc phiêu lưu, thích khám phá. Nhưng Lê sẽ đem đến vẻ đẹp chân thật nhất, thiên nhiên nhất mà làm mát lòng những ai chưa có điều kiện đến tham quan nha. Yêu mến Lê thì hãy bấm thích, chia sẻ để chúng ta yêu thêm du lịch Việt Nam, yêu cảnh đẹp đất nước. Cảm ơn mọi người. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào một hang động. Nếu cô chèo thuyền không nói là Lê tưởng đâm vào núi rồi chứ. Bởi vì cửa hang nhỏ quá à. Ở đây có nhiều hang động nha mọi người. Vì hoang sơ và chờ bạn đến khám phá nên hang tối om. Cô chèo thuyền cầm đèn pin rọi mới có thể thấy được một chút. Cảm tưởng rất là phiêu lưu. Nếu không có Dano đi bên cạnh thì nỗi sợ đầu tiên của Lê là sợ rắn. Còn bạn, nếu bạn đi vào hang tối thui như vậy, bạn sợ gì? Lát nữa mọi người sẽ thấy nhiều hang, nhưng mà Lê sẽ quay một vài hang thôi nhé. Lướt bớt cho mọi người đến khám phá thêm phần thú vị nha. Hang cũng rất là dài, Lê cắt bớt để tiết kiệm cái thời gian trong bóng đêm của mọi người đó. Khi chúng ta đã đến được cửa hang thì ôi là đẹp, như thâm sơn cùng cốc vậy. Video trước là Lê có chia sẻ về Thung Nắng thuộc quần thể di tích Tam Cốc Bích Động, rộng đến 350 hectare nhé mọi người. Nhớ bấm nút đăng ký kênh để xem nhiều video hơn và vào trang của Lê đó để xem thêm về Tràng An, Tam Cốc và nhiều nơi khác nữa nhé. Tiếp đến là Lê sẽ đi nhiều nơi hơn để gửi đến mọi người một cái thế giới bình an, thiên nhiên, trong lành, vui vẻ. Là Joyful Life trong tên kênh của Lê nha. Đủ nắng hoa sẽ nở, đủ yêu thương hạnh phúc sẽ đong đầy. Lê chúc những ai đang xem video này mà lòng còn ngổn ngang, còn khao khát hạnh phúc,
được nhiều phước lành và luôn vui vẻ nhé. Bạn có thấy nước trong soi rõ rễ của những cây hoa súng ở bên dưới không? Cả rong xanh nè, cá bơi nè cũng đều thấy rõ nét nha. Lê thấy thường là cá rô và các loại cá sông mà có thân bạc trắng á. Chúng cũng bình an lắm, dường như chúng biết là thuyền du lịch không có làm hại chúng hay sao á, nên chúng cứ bơi một cách nhàn nhã ung dung. Nếu như qua camera mọi người không thể nhìn thấy nước trong mà có thể thấy đáy á, thì mọi người có thể nhìn thấy cái bẫy cá dài nè, dài cả 12 mét luôn á. Quê Lê gọi là cái lờ bắt cá, nhưng mà tên cũng lạ, ở quê mọi người thì gọi là gì ha? Nhưng mà chứng tỏ là nước sông nó trong như gương phải không nè? Tháng 4 với tháng 11. Mùa đông và lập xuân thì quang cảnh như vậy nhé. Bạn nào muốn đi du lịch trước Tết để né cái sự đông đúc, hay là bạn nào đang tham khảo cho kỳ nghỉ cuối năm, nghỉ Tết thì có thể tưởng tượng chuyến đi của mình như thế này nhé. Chị em mà xinh đẹp thì tha hồ chụp ảnh luôn. Lê thì ít chụp ảnh lắm, đi nhiều nên là da Lê óng màu. Thiệt ra là nói khéo khéo chứ còn da nâu quá không có ăn ảnh nổi đó. Đây là hoa cỏ lau hay sao á, không chắc tên nữa, vì có hai loại. Một cái loại cỏ lau thấp thấp nhỏ nhỏ dưới, một loại thì cao và bụi rất là to. Nhưng cả hai đều có bông hoa trắng trắng. Dano thử bơi thuyền, có 2 tay chèo nè. Lần đầu bơi thuyền 2 tay chèo mà dẻo tay, khoan thai như vậy, là cô chèo thuyền nói là Dano bơi giỏi đó. Không biết có trời râm hay là do chiều xuống mà hoa súng cúp lại, không có nở bung ra, hay là đang còn nụ, vài ngày nữa mới nở. Rõ ràng là trước vẻ đẹp á, thì mọi sự cố gắng chờ đợi đều xứng đáng, phải không nào? Đây đây, mọi người nhìn thấy chưa? Thấy rõ từng nhánh rong ở dưới luôn nè. Khi nói chuyện với cô bơi thuyền á, thì cô là thành viên của đội văn nghệ xã nha, nên Lê rủ cô hát một bài, mọi người cùng thưởng thức dân ca ở nơi đây nhé. Quá chuẩn quê nhà luôn nha. Mạn thuyền là ngôi tựa có mạn thuyền ấy mấy lá xuân thì yêu tình ấy mấy đêm là đêm nhớ tay em lối rằng là lối tuổi mấy Bây giờ chúng ta sẽ vào một cái hang khác. Cảm tưởng là như chui vào mà không biết có chui ra được hay không luôn á nha mọi người. Nếu mà thoát ra được á thì mời mọi người thưởng thức bữa tiệc thiên nhiên và âm nhạc nhé. Nghe cô hát như mọi người có ngắm cảnh núi xung quanh không nè? Nếu như chúng ta từng ngưỡng mộ những cái công trình đá mà làm từ sức người á, như là kim tự tháp Ai Cập hay là Angkor Wat của Campuchia, thì khi đến Ninh Bình á,
chúng ta sẽ thưởng thức nghệ thuật xếp đá của tạo hóa. Công trình đá thiên nhiên này lên đến hơn 1000 ngọn núi khác nhau, cùng với các cái dòng sông, động xuyên thủy, những cái cốc, vịnh, thật sự là một cái điểm đến lý tưởng cho mọi người nhé. Có một vùng địa thế núi đặc biệt nè mọi người, cùng xem một vòng nhé. Cây cỏ cao, bông trắng, này chắc chắn là bông lau, cô bơi thuyền bảo vậy. Còn cái cây nhỏ nhỏ cũng bông trắng mà mọc trên nước gần sông thì không chắc lắm. Cây bông lau là một loại hoa trong câu chuyện về vua Đinh Tiên Hoàng. Ông đã dùng nó làm cờ lệnh để chơi trò đánh nhau với các bạn mục đồng thuở còn nhỏ. Sau này, ông từ một cậu bé chăn trâu đã dẹp nội loạn 12 sứ quân và xây dựng nên cơ đồ. Ông đã lập nên nhà Đinh, quốc hiệu là Đại Cồ Việt. Liên tiếp sau triều đại nhà Đinh có nhà Tiền Lê, triều đại nhà Lý, nhà Trần. Đó là một cột mốc lịch sử cho nền độc lập lâu dài của nước Việt Nam. Đây là cốc cuối cùng của chuyến tham quan. Hãy cùng ngắm bao quát một chút trước khi chúng ta xuôi thuyền trở về. Và đừng quên rằng Ninh Bình có sông núi tươi đẹp đang chờ đón mọi người, non xanh nước biếc như tranh họa đồ. Và đừng quên thung nắng còn có nhiều hang động, nhiều sắc màu thiên nhiên khác chờ cuộc phiêu lưu của bạn. Cảm ơn đã xem video của Lê. Nếu thích hãy bấm like, chia sẻ, đăng ký kênh để xem video kế tiếp. Bye bye!